Quý vị thân mến, có thể nói là Quang Bảo và chị Cát Tường luôn luôn mong chờ tới 15 giờ thứ bảy hàng tuần là bởi vì sao? Bởi vì cứ mỗi chương trình qua đi là chúng ta sẽ được gặp gỡ hai cặp đôi mà chắc chắn rằng là họ đã chuẩn bị rất là kỹ lưỡng để chuẩn bị cho cái ngày trọng đại nhất cuộc đời của mình. Và trước khi mà về chung một nhà thì chắc chắn là họ cũng sẽ có rất là nhiều những câu chuyện thú vị để mà chia sẻ với chúng ta. Và ngày hôm nay chúng ta hãy cùng nhau gặp gỡ thêm hai cặp đôi nữa quý vị nha. Lần đầu tiên gặp thì mặc một bộ đồ khá là sexy. Không dám nhìn thẳng, chỉ có lén lén nhìn thì thấy cũng vui vẻ, rồi thấy cũng thật thà, cũng hài hước. Kêu em trả nhẫn lại đi, mình dừng lại đi. Em tháo nhẫn ra em trả. Anh ném điện thoại, ném này kia, cầm nhẫn rồi giục ra ngoài cửa luôn. Và bây giờ chúng ta sẽ chào đón cặp đôi đầu tiên của ngày hôm nay. Xin mời. Rồi mời hai em ngồi. Chào hai bạn, giới thiệu đi em. Xin tự giới thiệu, em tên là Nguyễn Ngọc Thảo, 25 tuổi, đang làm giáo viên mầm non tại Thủ Đức. Dạ chào hai anh chị, em tên là Nguyễn Mạnh Thắng. Em năm nay 26 tuổi, quê Đắk Lắk và hiện tại em đang là nhân viên kinh doanh bất động sản ở Sài Gòn ạ. Thì vào tháng 12 năm trước là trong cái ngày rảnh rỗi thì có cái chuyên mục tìm bạn bốn phương ở trên Zalo. Thì cũng vô tình hai người là tìm thấy nhau và thấy ở gần, cho nên em mới chủ động nhắn tin là xin số và rủ uống cà phê. Trước đó thì cũng muốn tìm người tài xế để cuối tuần đi Vũng Tàu chơi với bạn bè. Thì thấy cũng bị nhiều người trước cho leo cây. Nhưng mà thấy anh này nè, cũng thử coi, chắc là cũng cho leo cây như những người khác thôi. Thế là cũng kết bạn đồng ý rồi nhắn tin. Anh kêu là mời đi cà phê thì cũng đồng ý. Nhìn thẳng, chỉ có lén lén nhìn thì thấy cũng vui vẻ, rồi thấy cũng thật thà, cũng hài hước. Lần đầu tiên gặp thì mặc một bộ đồ khá là sexy. Cho nên là em cũng có cảm giác là nhìn thì cao và cũng dễ thương, xinh. Rồi lúc nào thì hai bạn mới tỏ tình? Dạ gần 1 tháng sau, đi xem phim xong là anh tỏ tình. Anh tỏ tình ở ngay trước cổng nhà em luôn. Anh nói là em nhìn em bướng bỉnh lắm, chướng lắm, nhưng mà thực ra em rất là yếu đuối, rồi em rất là ngốc. Cho nên là cho anh hãy một cơ hội để anh được che chở em, để anh được bảo vệ em. Thì mình cảm thấy là đây là một cái người mà chạm vô cái tim của mình một lần nữa, nên đồng ý gật đầu. Mà sao mới quen nhau có 1 tuần mà em tỏ tình nhanh quá vậy em? Dạ tại vì đó là thì cái tuổi của em nó cũng lớn rồi. Và còn một chuyện nữa ấy thì cái lúc mà em tỏ tình thì em chưa nói với bạn gái này là em đã qua một đời vợ. Ủa? Tỏ tình nhưng mà chưa nói? Dạ vâng. Rồi sao nói trước cái đã rồi vậy, giống như dụ người ta vậy không? Lỡ người ta không chịu không sao? Chỉ mới có vợ thôi đúng không? Dạ có vợ và có con rồi. Ồ, cháu mấy tuổi rồi em? Dạ con lớn của em được 5 tuổi và con nhỏ của em được 3 tuổi. Dạ hiện tại thì cháu lớn đang ở với ông bà nội và cháu nhỏ thì đang ở với mẹ. Khi mà em nghe được cái sự thật về hoàn cảnh của ảnh thì em cảm thấy như thế nào? Thì anh cho em xem hình trước là chụp hình con anh với mẹ của anh, thì anh nói là đây là cháu anh. Xong rồi chút lên chừng về thì anh lại kêu chứ nếu mà trong cái hình đó là con của anh thật thì em có tin không? Xong rồi anh mới thú nhận ra đó là con của anh, thì em mới hơi sốc. Tình là những mũi sao thật sắc chạm vào tim rất đau. Hồi anh có hỏi á, anh như vậy thì em có đồng ý hay không? Có chấp nhận anh không? Thì em mới nói là em không quan trọng chuyện quá khứ. Em chỉ có quan trọng cái chuyện của anh trong hiện tại và tương lai, anh sống như thế nào thôi và anh đối xử với em như thế nào thôi. Em với anh tiến tới được với nhau á, thì em chỉ lo lắng là về cái giống như là mình không phải là người sinh ra bé, thì em sợ giống như là em không có đủ tình cảm để mà bao bọc cho bé, rồi không có đủ tâm lý để mà cho bé hiểu được cái tâm ý của em. Nhưng mà may mắn là bé con của anh thì rất là thương em. Em có nói cho mẹ em biết, bởi vì thực sự bố em là người rất là khó tính. Em là con gái lớn trong gia đình, là rất là quan trọng về cái chuyện gia đình. Lúc đầu mẹ không đồng ý, nhưng mà sau đó mẹ kêu là tùy ở hai đứa, tùy quyền quyết định của em. Thì bố em cũng kêu là thì cứ dắt về đi rồi nói chuyện. Từ sau đó tới bây giờ thì bố mẹ em cũng đang phân vân, nửa muốn cho quen, nửa muốn không cho quen nữa. Hai bên gia đình nói chuyện với nhau á, thì kêu là hai đứa mà có tự tiến tới thì tự lo về cái chuyện mà hôn nhân. Công việc của em bây giờ thì cũng đang khá là thuận lợi. Em dự tính từ giờ tới cuối năm là có thể đủ để tích cóp và mua được một căn chung cư và sẽ tổ chức đám cưới vào cuối năm. À, đám cưới vào cuối năm nay luôn? Dạ vâng. Em đã cầu hôn bạn ấy chưa? Dạ đó là dịp đi Cần Thơ
Tết Tây, hai đứa đi xuống Cần Thơ chơi cùng với một cặp bạn thân. Thì buổi tối tụi em ra bến Ninh Kiều. Trước đó em có chuẩn bị sẵn một cặp nhẫn ở Sài Gòn này rồi, là xuống tới dưới đó là vào đúng 7 giờ 15 phút là em cài báo thức ở trên điện thoại, là có bài Nắm Lấy Tay Anh và cái dòng chữ là làm vợ anh nhé. Thì tới gần đó em đưa điện thoại cho bạn gái để bạn đi chụp hình cái gì để bạn làm. Dạ em đang đi tung tăng với bạn chụp hình, anh kéo tay em lại không rồi quỳ xuống, cũng hơi bối rối. Thế là nhưng mà em cũng gật đầu đồng ý. Sao em quyết định vội vậy, có 1 tháng trời mà. Sau này anh cũng hỏi em, lâu lâu cũng hỏi em chứ là sao lúc đó em đồng ý nhanh vậy. Em kêu chứ là giống như là mình có cơ hội, với cả giống như mình được yêu lần nữa thì thôi mình bắt lấy. Rồi trong cái quá trình quen nhau 6 tháng trời nay thì có cái chuyện gì giận hờn ghen tuông gì giữa hai bạn không? Nào vào ngày đúng ngày 8 tháng 3 là trường của bạn ấy là tổ chức cho giáo viên là đi hội thao, thì đá bóng xong là có những phần quà giải thưởng, thì các bạn ấy tổ chức đi ăn uống và đi hát karaoke. Trong một nhóm đó thì có một cái cô gái rất là mê trai đẹp, nghe mời á, thế là kêu là thôi đi sao cho vui. Bao nhiêu người đồng ý rồi, còn mình thì mình bỏ lại thì đâu có được, như vậy mất cuộc vui của mọi người. Mà về chưa kịp thanh minh gì hết, la lối em trước mặt bao nhiêu người luôn, làm giống như là chạm vô lòng tự trọng của mình á. Xong rồi anh kêu chứ nếu mà em không có chấp nhận thay đổi thì thôi trả nhẫn đây, thì mình dừng lại đi. À có đòi hả? Có đòi Đó. có đòi, kể mà kể không có thiếu cái câu có đòi không? Kêu em trả nhẫn lại đi, mình dừng lại đi. Em bức xúc quá, em bực mình quá, em tháo nhẫn ra em trả. Anh ném điện thoại ném này kia xuống nền nhà đó, xong rồi cầm nhẫn rồi giật ra ngoài cửa luôn. Sau 3 ngày là em cũng buồn buồn rồi chủ động nhắn tin lại. Em chủ động. Dạ, thì em nhắn tin lại em xin lỗi. Mà chia tay anh không đòi quà mà nhẫn cưới mà cũng đòi nữa, thiệt tình bó tay. Không dùng đợi không dùng. Ngoài chuyện đó ra còn ghen tuông gì nữa không? Anh hay có tật đó là lục Facebook mà xem những tin nhắn cũ từ thời Labo Leon nào rồi á, xem là giống như là em nhắn tin ngọt ngào rồi nói chuyện ngọt ngào với những người cũ mà không được nói chuyện ngọt ngào với ảnh như vậy. Suốt ngày anh giống bới móc cái chuyện quá khứ ra. Kỳ vậy, mình cũng có quá khứ, người ta có bới móc đâu mà quá khứ của mình còn dày hơn của người ta nữa. Nhưng mà bây giờ quay lại cái vấn đề, hai bạn dự kiến là cuối năm 2018 này kết hôn. Dạ đúng rồi. Bây giờ tôi hỏi lại một câu nữa là hai bạn đã hiểu hết nhau chưa? Mình chắc chắn là mình sẽ yêu thương nhau đến suốt đời chưa? Em đã gãy đổ một lần rồi. Con gái lấy chồng là một chuyện quan trọng, em đã suy nghĩ kỹ chưa? Mà mới có mấy tháng à. Dạ em cũng suy nghĩ kỹ rồi, bởi vì thấy đây một người thương yêu mình thật lòng. Hai bên gia đình chưa có nói chuyện về cái ngày cưới, là chỉ có hai đứa em quyết định với nhau là cùng nhau tích góp để cuối năm nay cưới. Hiện tại hai đứa em là sống ở đâu? Dạ hiện tại thì hai đứa em đang ở chung được 2 tháng nay rồi mà bố mẹ em không biết. Trời ơi, sao em làm gì em không nói cho Sao bố cái mẹ gì em mà nghe? bố mẹ cũng không biết hết vậy? Tại bố mẹ em rất là khó trong cái chuyện đó. Rồi em không sợ ba mẹ em mai mốt phát hiện ra là em hiện giờ đang ở chung với ảnh thì nó sẽ có những hậu quả như thế nào hả? Bởi vậy em mới kêu anh là đăng ký tham gia chương trình này để giống như là xin phép bố mẹ em là đồng ý. Em ép bố mẹ em chứ em xin phép gì đâu trời. Cái này là Tường chỉ nói theo cái suy nghĩ và cảm nhận của riêng chị Tường khi nghe hai bạn chia sẻ từ nãy đến giờ thôi. Chị Tường nghĩ rằng ở cái chuyện này của hai bạn cần phải bỏ nhiều thời gian để suy nghĩ hơn nữa. Mặc dù hai bạn có kế hoạch đến là cuối năm 2018, gia đình bạn cũng hoàn toàn chưa biết về cái điều này và cũng chưa biết được cái hoàn cảnh sống của hai bạn hiện nay. Liệu là họ có đồng ý hay không, có chấp nhận hay không. Vì khi mà mình đến với nhau mà được sự chúc phúc của hai gia đình thì cái hạnh phúc đó nó sẽ bền vững hơn là khi mà có cái sự phản đối từ một phía. Cho nên cái nhiệm vụ của em, nếu như thật sự em đã chọn anh này là tình yêu của mình, chị ủng hộ em. Cái chuyện anh có con riêng hay gì đó, bây giờ xã hội mình văn minh hiện đại rồi, điều đó không quan trọng. Nhưng em phải, nếu em thật sự yêu thương ảnh và đủ cái tình yêu đủ lớn, và các em cũng vậy, thì hai bạn nên mạnh dạn trực tiếp đến gặp gia đình của bạn gái để chia sẻ, để thuyết phục, để gần gũi gia đình nhiều hơn, để chứng minh cho gia đình thấy rằng sự lựa chọn của chúng con là chính xác và chúng con đã trưởng thành và chịu trách nhiệm những việc chúng con làm. Sau này hạnh phúc hay đau khổ tụi con phải tự chịu. Nhân tiện tới chương trình Yêu Là Cưới này thì anh cũng nói với em, khi gặp em, quen em là người con gái không phải là tuyệt vời nhất, nhưng là người con gái sẽ đi cùng anh, xây dựng cùng anh tất cả sau này. Cũng nhân tiện đây, con cũng muốn nói với bố mẹ là
xin phép bố mẹ cho con được che chở cho Thảo, chăm sóc cho Thảo và yêu thương Thảo đến hết suốt cuộc đời của con. Và cũng mong bố mẹ hiểu cho hoàn cảnh của con và chấp nhận một người con rể là con. Dạ em cũng cảm ơn anh chị đã cho em một lời khuyên. Em cảm thấy là tham gia chương trình này là một điều đúng đắn. Với em cũng gửi tới bố mẹ em là mong bố mẹ chấp nhận, bởi vì tìm được một người yêu và thương mình rất là khó. Mong bố mẹ chấp nhận cho cái sự quyết định của con. Chị chúc mừng hai em. Rồi. Thì cũng như hiện đây, em nói anh muốn anh bỏ thuốc, thì giờ em hãy lấy hết mọi điếu thuốc ở trong gói thuốc này ra. Thì trước đây thì chiếc nhẫn đó anh đã vứt đi, và hôm nay anh trao lại cho em một chiếc nhẫn mới. Nó sẽ theo em suốt cuộc đời này, không bao giờ rời khỏi tay em nữa nhé. Rồi cái chiếc nhẫn này là không có vứt nữa nha. Dù bất kỳ hoàn cảnh nào. Dạ Đã vâng. quyết định chọn nhau rồi, có gì mình từ từ mình giải quyết với nhau. Chúc hai bạn hạnh phúc. Mời hai bạn tiến lên nhận quà. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn của chương trình. Các bạn sẽ có cơ hội nhận về những cái phần quà như sau. Đầu tiên nó sẽ là một suất chụp ảnh cưới trọn gói trị giá 15 triệu đồng đến từ thương hiệu Allen. Chúng tôi còn có một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ Akino, tinh hoa công nghệ, thăng hoa cảm xúc. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting. Một voucher xem phim 1 triệu đồng đến từ Cinebox và 3 bình sữa Thần Thánh của chương trình. Xin mời các bạn. Tới rồi. Và phần quà mà các bạn sẽ nhận về cho mình đó sẽ là qua luôn. Rồi dừng đi, dừng. Chưa dừng. Một cái Smart TV 32 inch 4.690.000 đồng đến từ Akino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc. Xin trao tặng cho hai bạn chiếc TV nhé. Rồi, có TV mới coi á. Cái giống như là em bị sét nó đánh trúng, bay tới và ôm một phát và hôn luôn. Anh hôm anh hôn em giữa rạp phim. Rồi hôm đó thì có chị ba mà em giấu anh này. Em tức cái điện thoại em mà làm cái chỏ một phát, màn hình là nứt tè ve tét quét luôn. Và bây giờ chúng ta hãy cùng chào đón cặp đôi thứ hai của ngày hôm nay. Xin mời. Dạ, em tên là Trương Thị Tường Oanh, em 22 tuổi, em đến từ thành phố Nha Trang. Hiện đang sinh sống ở Sài Gòn. Em là Phạm Ngô Đình Ẩn, em 24 tuổi, em đến từ Quảng Ngãi. Người Nha Trang, người Quảng Ngãi. Em đang làm việc ở đâu? Dạ em cũng đang làm việc ở thành phố Hồ Chí Minh. Tình cờ là em được nhận lời mời là người hướng dẫn trực tiếp cho một khóa tu mùa hè. Em từ Quảng Ngãi vô Nha Trang, thì ngôi chùa đó là gần nhà. Dạ là chùa của sư phụ của em. Coi như là gặp nhau tại Nha Trang. Dạ đúng rồi. Lần gặp gỡ đầu tiên hai bạn có ấn tượng gì với nhau không? Dạ ghét lắm. Sao ghét? Trời ơi, đi làm công quả mà còn ghét nhau nữa. Tại vì em là người giống như là trưởng nhóm rồi đó, và người nhận chỉ thị của quý thầy để mà hướng dẫn lại các bạn tình nguyện viên cũng như điều phối hết. Trong cái buổi chiều họp đó, trước khi vào qua hôm sau và khai mạc, có tập nhảy và tập múa cũng như họp triển khai công việc, thì cô này về và ngồi nói chuyện suốt cả buổi Không nghe? Dạ Không, tại nghe. vì chùa là chùa của sư phụ, cho nên là em đi Sài Gòn cũng 1 năm. Tại vì nghe có khóa tu thì em mới về em phụ với sư phụ. Thì về thì lâu lâu em mới gặp lại mấy đứa bạn ở trong chùa. Thì mấy bài đó thì em cũng biết, thì em cũng vừa tập vừa nói, miệng nói nhưng mà tay vẫn làm, chứ không phải là đứng không. Tại vì không có tập trung trong công việc á. Vậy là bạn này ghét bạn này trước. Dạ. Rồi bạn này có ghét lại không? Bạn này la em xong rồi em ghét. Hai đứa ghét nhau luôn. Vậy thì làm sao tới lúc nào mới là thích nhau? Dạ, thì qua ngày hôm sau là khai mạc, thì em là người chịu trách nhiệm tổng hết. Thì cái giờ đó là giờ trưa á, thì em đi kiểm tra cái khâu chuẩn bị cơm trưa á. Thì đây là chịu trách nhiệm về cái phần nước uống giải khát cho các em là trà đào. Thì đang cầm ly trà đào chuẩn bị uống. Thì đúng ra em phải là người uống trước. Thử trước Dạ đúng rồi, tại vì lỡ cái đau thử bụng, mà lỡ cái đau gì bụng sao? là em sẽ là người bị trước. Thì đây đang cầm á, hình như uống rồi á, đi ngang qua em mới kiểm tra, em mới giận kêu vợ con gì mà thấy chồng sáng giờ chạy ngoài nắng non cực vậy mà không mời được ly nước.
Xong rồi mới kêu cầm ly nước đưa, kêu nè anh uống đi chứ. Em cầm ly nước em Tại vì tối đó là có ghét nhau rồi, cho nên là sáng đó thì nói câu đó thì em chỉ đưa cái ly trà đào đưa bỏ ghét thôi. với em mà tự nhiên đưa chứ, kêu nè anh uống đi chứ, rồi cái giống như là em bị đánh thét, nó đánh giống Nhiều lúc là người ta bỏ cái gì vô người ta bỏ ghét đó. Bao lâu sau thì mới là hẹn hò với nhau, rồi ai tỏ tình với ai? Dạ thì buổi trưa đó xong á là em chủ động em lấy cơm, cũng dành chỗ riêng cho ngồi, rồi chiều đó cũng vậy. Đó em cũng chưa có cảm tình hết, vẫn còn ghét. Nhưng mà mấy chị ở trong đó thì giống như là ủng hộ anh này để tiếp cận em vậy đó. Tối đó ngủ thì tại vì cái số lượng màn gối thiếu, mà hôm đó là em từ Đà Lạt em xuống cho nên em có mang theo một cái áo khoác dày á, thì em thấy cô này ngủ rồi không có gối không có màn, em mới lấy cái ba lô của em mà trong đó có đồ quần áo á thì nó mềm cho gối, xong rồi em lấy cái áo khoác của em Cho đắp. dạ, xong rồi bắt đầu em đi kiểm tra an ninh bên ngoài. Một lát sau á em đi vô em thấy cái áo nó chạy xuống, em kéo em đắp, rồi cũng một chập sau rồi em cũng đi vô em kéo em đắp, thì không biết là có ngủ hay không nữa, nhưng mà cứ đêm vậy em làm cho 3 cử rồi đó là em mất ngủ rồi. Rồi cũng cô cũng chưa thích em. Thì cái qua ngày hôm sau á là em up Facebook, xin số điện thoại, up Zalo này kia, xong cái ngày thứ 3 là ngày bế mạc. Nói chung là trước giờ em đi khóa tu em mà không bao giờ có một cái hình ảnh nào cả. Cái ngày cuối cùng á em mới xin bằng này chụp chung một tấm, mà nhờ cái chú chuyên chụp ảnh cho chương trình đó thì chụp ảnh rồi em cõng bằng này. Xong rồi bắt đầu sư phụ bằng này mới kêu là lần đầu tiên thấy em chụp với bạn này mà cõng bạn này nữa, không biết có ý gì đây. Xong em về quê vẫn nhắn tin bình thường. Bắt đầu khoảng 10 ngày sau em nói là anh thích em, anh thương em, mà lần đầu tiên mà em đưa ly nước cho anh là giống như là anh bị sét đánh á. Định mệnh đó, ly nước định mệnh đó. Em có tin vào cái duyên số trời định không? Nghe nói mấy con đó nó sến lúc đó em vẫn chưa có cảm tình, tại vì lúc đó em cũng mới chia tay người yêu cũ được mấy tháng. Xong cái rồi em nhắn tin là nếu mà em cho anh cơ hội á thì anh sẽ cố gắng là người đàn ông mà lo cho em cả cuộc đời, và người yêu em cả cuộc đời, và muốn làm chồng em. Khi đó em nói vậy, kêu thì vợ em mới nhắn lại một câu là anh đừng nói gì vội, để thời gian trả lời tất cả. Rồi tròn 1 tháng em có nhận một lời mời của khóa tu cũng gần, chùa cũng gần nhà cô này nữa. Duyên có duyên nữa. Dạ, chùa đó là đang thiếu tình nguyện viên, em không biết kêu ai thì đây kêu đây xuống. Sau khi xuống phụ em 2 ngày thì em mới quyết định kêu là có thể cho anh lên nhà được không, gặp ba mẹ được không. Thì em lên nhà thì khi đó là ba của cô này là vừa mới vô lại Sài Gòn để đi làm còn mẹ. Thì sau khi gặp chào hỏi này kia rồi em cũng chở 2 cái vali đồ diễn của em đi về để nhà luôn, giống như nhà em rồi đó. Rồi mẹ em có ấn tượng với anh này không? Mẹ em với ảnh sao? Dạ thì vô ngồi nhậu với mẹ em luôn. Trời, nhậu với mẹ luôn hả? Ghê Không có vậy? ba. Nhà đang có tiệc vậy mà không có ngại gì hết á. Vô chưa kịp cất vali gì hết là vô là ngồi xuống luôn. Rồi đến khi nào thì em mới thích cái bạn này? Tại vì nãy giờ chưa thấy là em có cảm tình với nụ hôn anh đầu chàng tiên này không? hết Có trơn. nụ hôn đầu tiên không? Tới 3 tháng sau 3 tháng sau mới có nụ hôn đầu tiên. ảnh mới vô Sài Gòn ảnh làm, hẹn em đi coi phim. Tự nhiên 3 tháng gặp lại cái ảnh hôn em giữa rạp phim. Yêu xa á chị, yêu xa á, nhớ là còn 10 mấy ngày nữa Tết. Em vô em quyết định em vô thứ nhất là làm chương trình, thứ hai là để bất ngờ cho cô này. Em mới mang một số quà ở ngoài quê vô, kêu xe ôm chở qua, xong á bí mật đi vô. Ta tưởng khách vô mua hàng mà thấy cô này đang ngồi ăn cơm chứ, thả bịch quà xuống coi như là đứng dậy bất ngờ là 2 đứa run, không có ôm được, không có làm ăn gì được ấy. Mà vô rạp phim làm ăn rồi cũng muốn gì nữa. Tối đó em làm xong chương trình á thì em mới báo trước là thôi tới đi xem phim đi, 11 giờ em mới xong gặp và Nhớ quá chịu hết nổi rồi. và bay tới và ôm một phát là hôn luôn, chụp hôn luôn. Hôn là vô rạp ngồi chưa hay là ở ngoài? Đứng ngoài cổng luôn. Đứng ngoài cổng luôn. Đèn sáng ôm nhau hôn luôn. Dạ. Lúc đó cảm xúc em sao? Em bối rối. Hôn lâu không? Không, em đẩy ra liền chứ chị. Không có vô rạp có hôn lại không? Có chứ, nghĩ sao? Ở ngoài mà còn hôn mà vô rạp không hôn. Còn những câu chuyện nào dở khóc dở cười giữa hai bạn trong quá trình quen nhau nữa không? Vợ em á là cái tính hay miết ước, nhiều khi em đi diễn 2 ngày 3 ngày á có điện thoại rồi cho nên là gọi video được,
Nhưng mà nhiều khi em đi một tuần nửa tháng là ngày nào cũng khóc gọi khóc cứ một cái câu em nhớ anh đó, mà coi như anh về với em đi mà biết 4 giờ sáng chưa chịu đi ngủ. Dễ thương quá vậy còn gì nữa. Biết 4 giờ sáng chưa chịu đi ngủ mà Sáng đó thì cái anh trọ kế bên thì qua mắng vốn với ba của em. Tối có chuyện gì mà ở bên phòng này có người cứ khóc thúc thích hoài, làm ảnh ngủ cũng không được. Trời Là em ơi. nhớ mà em khóc vậy đó hả? Mà đêm nào cũng khóc vậy đó hả? vừa rồi á em có đi quay game show ở Hà Nội á, và em đi hết gần 20 ngày. Khóc xong rồi cũng vì nhớ quá mà cãi nhau luôn. Ngày hôm sau em quay em thi game show thì ngày hôm nay nhớ quá cứ nói miết mà em ngủ không được, mà em lạ thức ăn nữa. Em thức miết 4-5 giờ sáng, em ngày em ngủ được 1 tiếng 2 tiếng à. Cứ nói miết 4 giờ sáng không có cho em chợp mắt nữa, em ghét em la kêu bây giờ có đi ngủ không đi ngủ rồi coi chừng ngày mai là tôi khỏi đi thi luôn á, mà tôi 2 con mát nó đâm đen thui luôn á. Và bắt đầu nói chập không biết sao mà im ngáy khò khò. Trời đất ơi, mà người ta đi thi để cho ta có sức khỏe chứ gì mà hành người ta dữ vậy. Nó nhớ quá là sao chị. Không, cảm giác là dễ thương. Nó có đi đâu mà để mua ở nhà cho cổ mấy viên thuốc ngủ để sẵn đi. Tính vợ em mà hay ghen. Ghen ngầm á. Ghen ngầm, đừng cái là mấy bạn phụ diễn của em dễ thương. Xinh gái đi quay ở tỉnh này, tại vì mình dẫn theo phụ diễn sẽ tốn nhiều chi phí thì mình sẽ nhờ những bạn mình quen ở đó để mà phụ mình diễn. Thì bắt đầu là kêu bữa nay đi tỉnh này có con này, bữa sau đi tỉnh kia có con kia, 63 tỉnh thành 63 con nha. Vậy mà không ghen. Và có sự cố nào nữa không? Và quen 3 tháng mấy á, ở shop của em thì hay tổ chức đi chơi. Thì hôm đó thì có đi ba mà em giấu anh này, hôm đó em tắt nguồn điện thoại. Trời Ơi ghen. Em nói là em đi ngủ, thôi để em đi ngủ rồi điện thoại em hết pin. Em mới tắt nguồn luôn. Con bé làm chung á thì nó livestream. Rồi cái mặt em vô. Thấy tóc, thấy một bờ vai đây thôi. Biết Em em. biết là có em. Nổi điên lên rồi gọi vô. Em mở nguồn lên thấy 10 mấy cuộc gọi nhỡ luôn. Em không dám gọi lại. Để tới sáng em mới gọi lại. 6 giờ sáng mà em gọi giọng vẫn còn tỉnh. Là nói là tối về anh không có ngủ. Tại vì cái tối đó là em vừa mới đi làm về khuya thì em mở lên rồi em thấy xong Hết ngủ luôn, tỉnh luôn. tỉnh ngủ luôn mà em tức. Có nghi ngờ không? Có nghĩ là vợ mình đi hẹn? Có, thì tại vì em nghĩ đi chơi này kia đi bar mà chị, mà ai thích người yêu mình đi tới những chỗ đông người mà đi bar đi Còn giấu mình nữa đúng không? Dạ còn Còn giấu tắt mình. nguồn Và nữa. hồi đó là cái điện thoại em mà làm cái chỏ một phát và màn hình là nứt tè ve tắt quét luôn. Có vậy luôn nữa. Bây giờ cái điện thoại đó còn ở nhà hả chị? Dấu ấn không quay về Trời cái ơi, điện gặp thoại. gì anh là anh tới tận nơi anh kiếm luôn á. Dạ nhưng mà cái điện thoại đó em đang ở Quảng Ngãi á. Đây Quảng Ngãi, đây thành phố sao vậy? tới. Đau lòng mấy cái đó mới tức chứ điên máu. 1.000 cây số tới đó. nói là. Ở trong công việc này hai bạn có gặp sự cố gì không? Tháng 6 năm ngoái và em có làm cái show đó thì giống như em trung gian mà khách hàng nhờ em gọi ảo thuật, siết, rồi ca sĩ nữa. Thì trước tiên em phải ứng tiền để em trả Trả cái tiền xe nha. cho ca sĩ cũng như siết, còn ảo thuật thì em làm rồi. Xong rồi khách hàng bùng show. Vào cái thời gian đó là cái vườn show em nó ít mà Sài Gòn ở Lại đang mùa mưa thời gian nữa. đó em bị thất nghiệp 1 tháng. Chuyển Là nhà tiền nhà, nữa, tiền xe. nhà rồi mới mua xe nữa. Mình rơi vào cái tuyệt vọng á, mình không biết phải làm sao luôn. Thì nhưng mà thôi em nghĩ là Cố gắng từ bây từ giờ phải vượt cố qua. gắng. Em vay tiền bạn em rồi em trả cho anh chị ca sĩ này kia. Sau em làm căng một thời gian thì khách hàng cũng có trả tiền nhưng mà chỉ trả một nửa thôi, có trả còn hơn không. Kế hoạch sắp tới của hai bạn sao, về kế hoạch kết hôn như thế nào? Ngày 5 tháng 8 là đám ở nhà em. Mọi thứ chuẩn bị hết chưa? Tốt hết chưa? Xong hết chưa? Có kế hoạch hết rồi nhưng mà nói chung từng khoản là tới cái khoản nào mà mình sẽ đưa ra khoản đó mình làm cái khoản đó. Có khó khăn gì không? Và khó khăn nhất là cái phần cái kinh phí mà tổ chức đám cưới. Cố gắng thu ghém ha. lại thôi chứ Gọi sao. ghém xíu. Tính thời điểm này là hai bạn quen nhau được bao lâu thì mình quyết định kết hôn? Dạ 2 năm. 2 năm. Mình hiểu hết được tánh tình của nhau chưa? Dạ quá hiểu. Quá hiểu. Ở Đây, chung luôn chú rồi. là vừa. Gì vậy trời ơi, gì vạch mặt bạn gái trên sóng truyền hình luôn vậy? Ở Làm dơ biến sao? nữa, làm biến nữa. Cứ canh mà em đi xua mà 1 tuần là đĩa đùa 1 tuần về em giặt. Không phải em làm biến, tại anh này anh thương em, anh chiều em quá rồi riết em thành Em cái ý lại thói phải quen. không? Rồi nấu ăn nhiều Anh khi nói biết là- nấu ăn á mà giả vờ giống như không biết rồi đó chị. Kiểu như- Anh nói em á là thôi em đi làm về khuya mệt thì thôi cứ để đó đi. Khuya em giặt đồ sáng sau dậy nổi để đi làm. Tại anh nói như vậy thì em mới để. Chứ không phải là em không muốn đâu.
đâu. có những câu nói dại quá. Bụng làm dạ chịu chứ em kêu ta để thì ta để, ta thiệt thà rồi, vậy em đem tố người ta đâu dơ. Người ta nói vậy vợ từ thổi ban sơn mới về, mà đầu tiên về em nói em làm hết thì về em chịu đó, thỏa thuận với hai người dây làm trọng tài cũng thua. Rồi anh có tật xấu gì không? Ảnh là anh nói nhiều, cứ nói cầm làm em quát lên là bắt đầu Có chuyện. Mà em đã nói là thôi chuyện nó đã qua rồi thì cho nó qua, mà cứ nhắc đi nhắc lại, cứ càm ràm lải nhải bên tai em. Tính em thì em không thích như vậy. Hai ngày này bị ngược Đổi dài. Tụi em khắc khẩu quá chị. Rồi bây giờ em nhắm là em có cái hướng nào khắc phục để em điều chỉnh vợ em lại như cũ không? Bây giờ em quy định là cứ sáng dậy và trước khi đi làm bắt giùm em cái nồi cơm với rửa hết đống chén. Mà đa số là sáng ngủ dậy cũng biết cầm cái chổi quét nhà, tối đi làm gì cũng biết cầm cái chổi quét nhà. Phật sao vậy cũng được rồi. Nói vậy thôi chứ em phải điều chỉnh lại. Anh nói đúng á, cưng chiều mình là một chuyện, nhưng mà nhiều khi áp lực công việc quá em phải phụ chồng chứ. Người ta đàn bà là phải phục vụ chồng con, mai mốt còn sanh con rồi ra nữa làm chi. Anh đẻ giùm luôn cho. Đúng không? Em cũng giao luôn. Trời, được cũng giao luôn. Trời. Dạ em đẻ được em cũng đẻ rồi chị. Bây giờ là gia đình ủng hộ hết rồi. Cái điểm xuất phát của hai bạn rất tốt. Quá tốt. Mọi thứ ok hết. Bây giờ đám cưới cũng đã có hoạch định ngày rất gần rồi. Việc hai bạn hay là cố gắng ổn định cái kinh tế ha. Kinh tế mình ổn định rồi mình hãy sinh con đẻ cái, như vậy nó đỡ cực hơn. Chúc hai em hạnh phúc nha. Nhân đây thì em cũng có một món quà dành cho vợ em. Rồi mời bạn. Ngỏ lời thì em cũng có ngỏ lời rồi, em cũng có tỏ tình rồi. Ra một món quà lớn thì chưa tối, ở đây em có một cái hoa hồng bằng giấy. Ông này ảo thuật em nha. bắt giùm anh cái hộp quẹt này. Ở đây em có một cây hoa hồng. Đặc biệt là em chuẩn bị một món quà. Wow. Trời ơi. Dễ thương quá. Cố gắng giữ gìn hạnh phúc này nha. Được chồng cưng chiều nhưng cũng không được hư nha. Rồi chúc hai em hạnh phúc. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau đến với vòng xoay may mắn. Đầu tiên các bạn sẽ có cơ hội nhận về cho mình là một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ Aquino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc. Chúng tôi có một suất chụp ảnh cưới trọn gói đến từ thương hiệu Allen trị giá 15 triệu đồng. Một voucher quà tặng trị giá 2 triệu đồng đến từ Mom and Baby Casting. Một thẻ xem phim trị giá 1 triệu đồng đến từ Cinebox. Và 3 bình sữa thần thánh của chương trình Yêu Là Cưới. Mời các bạn. Rồi. Ảo thuật đi, ảo thuật cho nó muốn vô gì. Muốn lấy cái gì? Muốn lấy cái gì Em vô đang nè? muốn cái tivi. Tivi. Tivi về trả tiền điện nữa. Nữa Dừng lại. Hay quá. Ảo thuật rất hay. Và các bạn đã nhận về cho mình là một chiếc TV Aquino trị giá 4.690.000 đồng. Chúc mừng các bạn. Đây là chiếc tivi tặng cho hai bạn. Rồi. Cảm ơn hai bạn. Kính thưa quý vị, và bây giờ thì thời lượng phát sóng của chương trình đã hết. Chúng ta sẽ gặp lại nhau trong khung giờ rất quen thuộc 15 giờ thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7 quý vị nha. Và quý vị cũng có thể xem lại thông qua kênh YouTube của chúng tôi là MCV Media, cũng như là cổng thông tin Love TV. Các cặp đôi nếu muốn tham gia chương trình cũng hãy nhớ đăng ký thông qua fanpage của chương trình Yêu Là Cưới nhé. Xin chào, hẹn gặp lại quý vị vào những tập sau. Cưới. Vì hôm đó không biết ảnh cảm thấy sao mà ảnh khóc. Sao không? Tại là phúc chứ mà là khóc là buồn cái gì. Bản thân con phải có trách nhiệm, mình là đàn ông thì mình phải biết chăm sóc cho người ta, tại vì mình đã dám làm như vậy thì mình phải dám nhận.
Hãy đến với Yêu Là Cưới vào lúc 15 giờ thứ 7 hàng tuần trên HTV7.